Hello, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Copy của mình. Hiện tại ở chỗ mình đang rất là lạnh luôn, thế nên là mình đứng mình hơi run chút xíu, chứ không phải là mình chơi đồ mà mình run nha anh em, nên nó không phải nha. Video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ về cái gì ta? Hồi nãy nói đến chữ lạnh thì mới nhớ, video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ về những cái ảnh hưởng của không khí lạnh đối với con cá bảy màu, cũng như là những cách để giúp anh em nuôi con cá bảy màu sống sót vượt qua được cái mùa đông lạnh giá này nha. Thì mình giỡn với anh em một chút xíu để cho nó nóng người lên, mình tăng thêm cái nhiệt cũng như là cái nhiệt huyết, mình chia sẻ kinh nghiệm đến với tất cả các anh em ở trên video này. Ở chỗ mình đang rất là lạnh, hiện tại là 21 độ, và trong những cái ngày gần đây nhiệt độ nó dao động từ 18 cho đến 22 độ. Theo anh em nghĩ nhiệt độ như thế này nó có ảnh hưởng đến với con cá bảy màu hay không? Chắc chắn là có ảnh hưởng rồi nha anh em. Bây giờ mình sẽ nói đến những cái ảnh hưởng đối với con cá bảy màu nè. Ảnh hưởng thứ nhất là con cá bảy màu của mình nó rất là chậm phát triển, chậm lớn. Ảnh hưởng thứ hai là con cá của mình nó sẽ không có linh hoạt, nó bơi lờ đờ, giống như con full red này nè anh em thấy không, nó bơi rất là chậm luôn, nó không có bơi như mấy bữa. Cái ảnh hưởng thứ ba là con cá bảy màu của mình nó rất là ít ăn, mình cho thức ăn vô là nó hay bị dư. Và cái ảnh hưởng thứ tư khi mà nhiệt độ giảm xuống dưới 26 độ, đó là cái nhiệt độ lý tưởng cho những tế bào nấm nó phát triển. Tế bào nấm thì nó luôn luôn có sẵn ở trong hồ cá của chúng ta rồi, nó chỉ chờ nhiệt độ thích hợp nè, cũng như là môi trường thích hợp, nó sinh sôi phát triển, rồi sau đó nó tấn công lên những con cá của chúng ta, nó bám những cái tế bào nấm đó, nó bám lên trên thân cá của chúng ta, làm nó hút hết chất dinh dưỡng, làm cho con cá bảy màu của chúng ta suy yếu dần và chết. Đó là những cái ảnh hưởng. Trên mạng thì có rất là nhiều video chia sẻ về cách nuôi cá bảy màu mùa lạnh nè, mùa đông nè, rét, tất cả, đúng không? Nhưng mà mình trên cái video này mình chia sẻ kiến thức dựa theo trên kinh nghiệm của bản thân cũng như là trải nghiệm của mình trong 6 cái mùa đông vừa qua. Mình nuôi cá, nói chung là mình nuôi cá được 6 năm đó, nó hơi văng vỡ chút xíu, nó hơi dài dòng chút xíu, anh em thông cảm nha. Thì mình chia sẻ dựa trên kinh nghiệm của mình, chứ mình không có tham khảo bất kỳ những cái video nào ở trên mạng hết. Mình sẽ nói sơ về những cái video mình xem được ở trên YouTube nha. Có người thì nói vào mùa đông cho cá nó ăn ít lại, hạn chế cho ăn để cá nó đỡ bị bệnh. Có người thì nói cho cá ăn nhiều hơn bình thường, vì mùa đông cá nó chậm phát triển, mình phải cho nó ăn nhiều hơn để cho nó mau lớn. Cũng có người là làm video để kiếm view, có người làm video để bán những cái sản phẩm liên quan. Trên mạng không phải cái gì nó cũng đúng, nó có đúng mà nó có sai. Rồi anh em biết tin ai, đúng không? Thôi thì tạm tin mình đi, vì tin mình nó không có bị tốn tiền. Ok, mình đã lên trên đây rồi nha anh em. Tại sao mình không đứng dưới đó mình chia sẻ kinh nghiệm với tất cả các anh em, mà mình lại nhảy lên trên đây? Rồi mình đang đứng ở trên một cái thang nè, anh em thấy không? Nó khá là cao, đứng trên đây vừa quay vừa nói rất là run luôn. Ơi trời. Và sau lưng mình anh em thấy gì không? Đây là cái lưới lan. Ở trại mình có những cái khung như thế này. Những cái ngày mà nắng nóng thì mình sẽ mở lên để lấy thêm xíu ánh sáng, với lại cho nó có không khí tươi vô trong cái trại. Còn bây giờ đang là vào mùa đông, gió thổi rất là lạnh luôn, nên là mình sẽ thả cái lưới lan này xuống. Cái cách thứ nhất để chúng ta phòng bệnh cho con cá bảy màu ở trên video này chúng ta sẽ che chắn những cái khu vực mà chúng ta nuôi cá nè, cũng như là những anh em nào nuôi cá ở ngoài trời thì mình sẽ dời cá vào trong nhà. Còn nếu mà cái hồ đó không thể dời được, hay là ở trong nhà anh em không có còn đủ diện tích để đem cá vô thì mình sẽ lấy những cái nắp xốp, lấy những cái bao ni lông hay cái bạc, rồi mình che, mình đậy cái hồ của mình lại, mình chừa cho nó một cái khoảng hở chút xíu thôi để cho nó thoát khí ra ngoài, chứ mình đừng có che bịt kín hết nha. Còn bây giờ thì mình sẽ thả cái lưới này xuống, rồi đứng xuống dưới kia chia sẻ với anh em tiếp về cái cách thứ hai, chứ đứng trên đây nó khá là rung luôn anh em ơi. Mình mở ra rồi nha, rung quá anh em ơi. Rồi ok, như anh em đã thấy bên kia và bên kia nữa nè,
Đó, hai cái khung chỗ đó là mình đã thả lưới xuống rồi. Bây giờ mình sẽ leo xuống nha. Trời ơi, leo lên đây cực quá. Mình đã xuống dưới này rồi nha anh em. Leo lên trên đó vừa quay vừa nói chuyện, run lắm, sợ nó té rồi rớt máy quay rồi các thứ nữa, nên là nóng hết trong người luôn, muốn đổ mồ hôi luôn á anh em. Thì bình thường mình làm việc ở trại á, vào những cái mùa như mùa hè hay là mùa thu á, là mình hay mặc quần tà lõn với lại cởi trần để mà đi chăm cá, tại vì đổ mồ hôi ra nó rất là khó chịu, nó kiểu rít rít người á, làm nó không thoải mái. Còn bây giờ đang vô trong mùa đông nè, nhiệt độ bây giờ là dưới 21 độ thì mình phải mặc quần dài với lại mình mặc 2-3 lớp áo mới giữ ấm được nha. Vào cái mùa đông á, thì nhiệt độ ở bên ngoài á, nó luôn lạnh hơn so với nhiệt độ trong nhà khoảng 2-3 độ. Và vào cái mùa đông này thì có thể nếu mà kết hợp với mưa á, thì nó sẽ lạnh hơn rất là nhiều nha. Thế nên anh em hãy che chắn hồ cá của mình lại, tránh để gió nó lùa vào trong hồ, để giữ được cái nhiệt độ ổn định và con cá bảy màu của chúng ta nó sẽ khỏe hơn, đỡ bị bệnh hơn. Đó là cách thứ nhất. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cách thứ hai, hay còn gọi là một cái hạn chế. Chúng ta sẽ hạn chế cho cá bảy màu ăn ở trong mùa đông này. Bình thường mình cho cá ăn ngày 3 đến 4 bữa, thì khi vào mùa đông chúng ta sẽ cắt giảm lại còn 2 bữa thôi. Mình cho ăn một bữa sáng và một bữa chiều. Vì khi vào mùa đông thời tiết lạnh á, con cá bảy màu của chúng ta nó sẽ không có linh hoạt nè, nó không bơi lội nhiều, nó không vận động nhiều, nó cũng không có ăn uống nhiều. Mà mình cho ăn giống như là bình thường á, thì nó sẽ bị dư thức ăn ra. Nhưng những ngày đầu tiên vừa chớm đông á, thì mình lại chưa có bắt kịp nhịp, mình cho cá nó ăn như bình thường, xong đó là mình thấy nó dư thức ăn ra bầy hầy ở dưới cái đáy hồ luôn, rồi mình mới cắt giảm lại. Mình nói thế thôi chứ lúc sáng á, thì mình đi cho cá nó ăn cũng hơi bị dư trùng chỉ chút xíu. Để mình qua bên đây mình quay cho anh em xem nha. Có 1-2 cái hồ nó đang bị dư trùng chỉ, nhưng mà cũng may là nó dư trùng chỉ. Trùng chỉ là nó còn sống được ở dưới nước. Ví dụ như anh em dư cám từ sáng mà đến chiều đi, anh em không hút ra, anh em để qua đêm qua ngày mai hư nước là cá nó rất là dễ bị bệnh. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại và quay cho anh em xem những cái hồ đó nha. Ở đây mình có một hồ cá bảy màu rồng xanh. Anh em thấy khi vào mùa đông con cá nó bơi rất là chán luôn, nó không có linh hoạt nè, nó hơi xếp vây đuôi lại chút xíu, mà nó bơi kiểu chậm vậy đó. Mấy con này thì nó không có bị bệnh nha anh em. Cái này mình nuôi lâu mình nhìn thì mình biết thôi, chứ còn nếu mà anh em thấy trên thân nó xuất hiện nấm thì lúc đó là nó đã bị bệnh rồi đó. Và cái hồ này mình đang cho nó ăn trùng chỉ mà hơi bị dơ chút xíu nè, nó dư cục trùng chỉ nhỏ bên trong kia, anh em thấy không? Thì cái mùa đông này cá nó ăn rất là ít luôn, thế nên là mình phải cắt giảm thức ăn lại nha, chứ đừng có xem rồi cho cá nó ăn nhiều hơn để nó phát triển trong cái mùa đông này. Như thế thì đối với bản thân mình đó là nó không có đúng. Để mình lên trên đây quay cho anh em xem thêm hồ nữa nè. Trên đây là con rồng tím Snarkin bên đó mình. Trời ơi, con kia nó bung cái đuôi nó ra kìa anh em, dã man con ngang thiệt chứ. Thấy đẹp dữ chưa? Rồng tím, hồ trống rồng tím này nó cũng hơi bị dư trùng chỉ chút xíu nè. Chút xíu nữa mình sẽ vớt ra cho mấy con cá mái nó ăn nha. Tại vì cá trống á, nó sẽ ăn ít hơn so với con cá mái. Đó là về phần hạn chế thứ hai ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái cách thứ ba, là trong mùa đông á, anh em có vệ sinh hồ cá bảy màu thường xuyên không? Anh em nhìn cái dàn hồ của mình thử. Đó, thấy rất là sạch sẽ đúng không? Kính là trong veo trong vắt hết. Tại vì mình vệ sinh hồ cá bảy màu thường xuyên anh em. Mà mùa đông hay là không phải mùa đông đi nữa thì mình cũng sẽ hút cặn. Cứ khoảng 3 ngày là mình hút cặn một lần, rồi mình chà cái hồ này nó cho nó không có dính rong rêu hay là tảo, để mình quan sát con cá, mình nhìn ngắm cho nó rõ hơn. Anh em biết tại sao mà mình làm như vậy không? Đôi khi là nó ngược với một số anh em. Nó như thế này nè anh em. Trong mùa đông ấy là cái tế bào nấm như lúc nãy mình nói, dưới 26 độ tế bào nấm nó phát triển rất là mạnh mẽ. Và kết hợp với cái việc mà chúng ta không hút cặn nè, cho ăn dư nè, hay là trong cái lọc nó hơi dơ nè, đó là những cái điều kiện lý tưởng giúp cho mấy cái tế bào nấm nó phát triển tốt hơn. Ví dụ như mình cho ăn cám dư xíu, cho ăn trùng chỉ dư cái nó bị chết trong hồ, cho Artemia dư nó chết trong hồ, nó phân hủy ra, rồi mấy con tế bào nấm nó cũng ăn những cái con đó vậy, rồi nó phát triển lên. Kết hợp với cái việc lúc đó là mấy con đó nó phân hủy ra nè, thức ăn nó phân hủy ra đó,
sẽ làm cho chất lượng nước giảm xuống. Đó là cái điều kiện lý tưởng để con tế bào nấm ấy, cái tế bào nấm nó phát triển lên rồi nó tấn công lên con cá của chúng ta. Thế nên cứ 3 ngày anh em hút cặn một lần, mỗi lần từ 10 cho đến 20% thôi. Anh em đừng có hút nhiều hơn nha, nếu mà hút nhiều hơn, nếu mà có vấn đề gì thì mình không biết đâu. Tại vì bây giờ mình đang chia sẻ kinh nghiệm ở trong những cái gì mà mình đã trải qua rồi. Còn trong mùa đông á, rất là nhiều anh em nói với mình đó là đừng có cho cá bể màu nó ăn trùng chỉ, vì cho ăn trùng chỉ nó rất là dễ bị bệnh. Thì mình thấy bình thường anh em à, mùa đông hay là mùa hè thì mình cũng cho cá nó ăn trùng chỉ bình thường thôi, chứ mình đâu có sợ cái điều gì đâu. Vì nếu mà anh em cho dư á, hư nước cá nó mới bệnh, chứ trùng chỉ thì mình trữ sạch nên mình trữ nó qua đêm. Ví dụ như buổi chiều này mình lấy thì mình trữ qua đêm, sáng ngày mai mình mới cho ăn, chứ không phải là mới lấy về mình cho cá nó ăn liền, thì lúc đó nó mới rất là dễ bị bệnh nha. Đó là cách thứ 3. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cách thứ 4, đó chính là phòng bệnh cho cá bể màu. Ở trong cái thùng này có không có nhiều muối hột lắm. Mình tính nói ở trong cái thùng này có rất nhiều muối hột mà bây giờ mình xài nó còn có chút xíu dưới đáy thôi. Ở trong cái hồ của mình, ví dụ như cái hồ này đi, hồ kính này có kích thước là dài 40, rộng 30, cao 30. Bây giờ mình sẽ bỏ muối hột vô để mà mình phòng bệnh cho cái hồ cá này trong mùa đông nha. Mình lấy thế này, không mình phòng bệnh thì mình cho ít thôi, cỡ tầm nửa nắm muối hột là được. Tại vì phòng bệnh á, mình không có cân đo đong đếm lắm, chỉ bỏ vô để trong cái hồ của mình nó có xíu muối hột nha, để mình phòng bệnh cho cá thôi. Nhưng mà cái này có thằng ốc táo kìa, anh em thấy không? Chừng này muối á, thì nó sẽ không có làm chết ốc táo, cũng như là không làm chết rong được. Nhưng mà mình phải dục cái muối này ra xa thằng ốc táo nha, chứ mình thảy như chúng ngay nó là coi như là nó chuyển kiếp luôn á. Đó, mình cho vô trong cái góc như vậy, ok chưa? Rồi muối hột á, từ từ nó sẽ tan vô trong nước, chứ mình không cần khuấy lên làm cái gì nha anh em. Nếu mà mình khuấy lên á, thì những cái hồ nó đang bình thường, cái anh em khuấy lên cái nước nó lợ cá nó sốc liền, thì để như vậy từ từ nó tan ra, con cá nó sẽ thích nghi dần nha. Rồi phòng bệnh bằng muối hột thì nó cũng rất đơn giản, anh em thấy không? Muối hột nó không có tốn nhiều tiền hết. Thì xem video của mình anh em thấy là từ đầu đến giờ là chưa có tốn gì luôn ha. Nói chung là không có tốn đáng kể, chứ muối hột thì có 5 hay 6 nghìn ký à, rất là bèo, không có là bao nhiêu so với cái việc mà chúng ta đầu tư cho con cá hết. Anh em thấy cái nhiệt kế này không? Bây giờ nó bắt đầu tụt xuống nè, hồi nãy là 21.9, cái mình để qua hồ này chút xíu cái nó tụt xuống 21.4, đáng lẽ ra nó sẽ dưới 21 nha. Đó, nếu mà nãy cầm cái nhiệt kế này quay nói với anh em bây giờ đang dưới 21 độ mà trong đây 21,9 là anh em sẽ nói mình là quay video nói láo bằng tiền, đúng không? Nhưng mà từ từ cái này tụt xuống, tại vì hồi nãy mình cầm vào đây nè, nhiệt độ trong tay mình nó ấm á, nó tăng cái nhiệt độ trong cái nhiệt kế này lên. Bây giờ cũng hơi trễ rồi anh em, mình sẽ chia sẻ với anh em về cái cách thứ 5. Tại vì nhiệt độ ở mình đang là 20 dưới 21 đi, dưới 21 độ. Và những cái ngày gần đây là dao động từ 18 cho đến 22 độ, thì ở chỗ mình vẫn chưa cần thiết để sử dụng cây sưởi, thế nên là mình không có cây sưởi ở đây để mà mình review quay cho tất cả các anh em xem. Nếu mà chọn sưởi thì anh em chọn cái loại sưởi Sobo, cái cây màu thân kim loại á, thì mình thấy cái loại đó nhiều người xài và review rất là tốt. Cái cây sưởi đó là 300W, anh em biết không? Nếu mà nhà anh em có nhiều hộ cá đi, ví dụ như là nhiều hộ giống như là ở trại mình, anh em thấy cái dàn hồ này rất là khủng, thì mỗi cái hồ này mình phải cắm một cây sưởi, mà một cây sưởi đó là nó tốn 300W. Mình có một vị khách gặp sự cố khi mà xài sưởi, thì bây giờ mình sẽ chia sẻ với tất cả các anh em luôn. Ví dụ như nhà anh em có nhiều hồ, thì khi mà mình cắm sưởi á, mình sẽ cắm từng hồ, hoặc là mình cắm 2-3 hồ, mình chờ cho cái hồ nó lên cái nhiệt độ nước ok rồi á, thì mình mới cắm tiếp những cái hồ khác. Tại vì khi mà nhiệt độ nước trong hồ nó lạnh hơn so với cái nhiệt độ mình cài đặt ở trong cây sưởi, thì cây sưởi nó chạy giống như gần như là tối đa 100% công suất rồi,
để nó kéo cái nhiệt độ nước lên, đúng không? Khi mà nó đạt đến cái nhiệt độ mà mình cài đặt trong cây sưởi rồi á, lúc đó cây sưởi nó mới ngắt điện, nó ngưng chạy. Thì đến khi nào mà nhiệt độ hồ nó tụt xuống thì nó mới chạy tiếp. Thì nó chạy liu riu như vậy, nó sẽ không có làm ngốn điện nhiều cùng một lúc. Khách mình á, thì hôm bữa đặt cá xong là có tới tận 40 hay 50 cây sưởi gì đó cắm vô cùng một lúc luôn. Cái bắt đầu nó chạy, nó công suất nó rất là lớn, nó hút điện vô cái rồi nó làm quá tải, chập cháy đường dây điện luôn và mất điện trong một ngày, anh em thấy không? Và phải tốn thêm tiền nữa. Thế nên là khi mà anh em xài sưởi á, thì mình phải từ từ nha, mình tính công suất rồi mình mới cắm vô, chứ mình đừng có cắm. Có nhiều hộ mua sưởi về xong cắm vô hết, như thế là rất là dễ toan cái đường dây điện nha anh em, và ảnh hưởng rất là nhiều trong gia đình mình nữa. Và ở trên đây là tất cả những cái kinh nghiệm mà mình muốn chia sẻ đến với tất cả các anh em. Ở đầu video mình nói là xem video của mình không có tốn tiền, nhưng mà thật ra cũng tốn đó. Nếu mà anh em thích cá đẹp nè, tìm những cái bộ gen tốt thì liên hệ trại mình nha. Như đây là rồng tím Snatkin BDH Moon này, con này bán bớt rồi. Bên đây thì hôm bữa mình cũng bán bớt mấy cặp xịn vip cho khách. Tụi này bây giờ phải áp nó trong cái vợt nó mới chịu bung vây đuôi ra, chứ còn bình thường nó bơi nè, cà lắc gì đó nó chán lắm. Cá mái thì nó sẽ xôm hơn cái tụi trống chút xíu nha. Đây nè, trống anh em thấy nó bơi, nhưng mà vây đuôi rất là đẹp nha. Đó, này là rồng tím nè. Còn ở dưới đây là rồng xanh, nhưng mà rồng xanh này, trời ơi, cá tơ mà anh em thấy con trống không? Nhìn trống thôi, đừng nhìn mấy con khác. Nhìn con trống đây nè, nó đẹp. Đây là rồng xanh. Đó, còn ở bên đây là có một hồ wheel retro lớn rồi nè. Size này là hơn 1,5 tháng chút xíu rồi anh em. Retro nói chung những cái dòng mà có vây rô thì nó sẽ phát triển rất là chậm, tầm khoảng 3,5 tháng thì bắt đầu cái vây nó mới bung nhiều hơn. Còn bây giờ mới hơn 1,5 tháng chút xíu thôi. Wheel retro. Bên đây là mái rồng tím nè. Rồi cái này hình này là mình quay với anh em rồi đó. Cái này là một hồ rồng xanh thôi. Rồng xanh này nó có bản màu thiên về xanh dương nhiều hơn. Thì con nào nó xanh ngọc hay là xanh lá giống như con bên kia thì giá trị nó sẽ cao hơn. Và cái dòng cá này thì mình cũng không cần giới thiệu với anh em nhiều. Đó chính là dòng cá Lutobass BDH Moon. Anh em xem kênh của mình thì anh em cũng thấy mình quay dòng cá này rất là nhiều. Thì đây là một trong những dòng cá mà mình rất là yêu thích nha. Cái này là cá mái tơ mới lên đó. Anh em thấy vây đuôi nó rất là đẹp. Đuôi của nó là chuẩn Hắc Moon nha, là chuẩn cái chữ D luôn đó. Đó, anh em thấy rất là căng không? Đây là cá mái. Để chút xíu qua anh kia mình quay cho anh em xem bầy cá trống ở bên kia. Cá trống mình bán cũng bớt rồi. Trên hồ đó cũng khá thưa. Với lại cái hồ đó thì cũng có đơn gửi đi nước ngoài. Mình đang chờ ngày tầm cuối tháng này mình sẽ gửi đi cho khách. Rồi qua bên đây mình quay cho anh em xem cá trống nha. Bên đây là hồ cá trống siêu phẩm của mình. Trên hồ này thì có 2 con cuối tháng mình sẽ gửi đi cho khách. Anh em thấy nè, thời tiết lạnh á, cá nó không có linh hoạt, nó hay đứng góc vậy nè. Con kia là nó bu sát cho trong cái thành hồ kính luôn, anh em thấy không? Giờ mình sẽ cho nó ăn chút xíu nha. Cho ăn mà nó hoảng nó chạy luôn anh em ơi. Kéo con này xuống rồi. Con này bơi quên kia ăn đi. Trời ơi, quay cá cho khách coi mà tụi bay vậy là coi có được không? Coi nè anh em. Nó đứng ở chỗ này nó nhìn cái gì á, bơi xuống lên. Ăn thì không ăn làm cái gì vậy trời. Đó, con đó siêu phẩm luôn á anh em, thấy không? Quá là dã man nha. Bộ cá bên mình là full body, vây đuôi là rất là đã. Ôi bà ốc táo này đâu vậy trời. Quay phải thấy giật mình luôn. Bây giờ thì nó chịu ăn rồi nha. Nhưng mà lại nằm ở túc trong kia khó nhìn quá. Rồi cái này có thấy nhưng mà không có nét nên là cũng không đáng kể anh em ơi. Thấy được mỗi cây rong. Rồi nó bơi ra nè.
Bây giờ mình sẽ quay cho anh em xem những cái hồ khác. Như hồ dưới này á, nó phát triển trong cái mùa hơi lạnh chút xíu nên là nó không có bung máy anh em ơi. Trong đây thì cũng có mấy con siêu phẩm. Đây, như con này nãy mình nhìn sơ qua mình thấy nè, siêu phẩm nè. Anh em thấy chưa? Cái vây đuôi của nó là siêu căng luôn, căng đét luôn nha. Ủa mình tính ra đến lúc cho ăn thì thấy nó bung ra, mấy con kia bung cũng đẹp. Đấy, siêu phẩm nha anh em, đuôi như cái quạt. Đây cũng còn khá là nhiều bầy ở bên kia nữa. Còn ở đây á là có mấy con siêu phẩm nha. Hôm bữa anh em thấy hồ này khá đông đúng không? Mình bán còn có 3 cặp thôi, 3 con chứ. Ở đây là mình tách trong máy rồi. 3 con cá mái, dòng cá rồng đỏ sọt ribbon si thu. Đây, cá mái nè. Bên đây là cá trống. Bây giờ cũng hơi trễ rồi đó anh em à. Còn mấy con cá giống là hôm bữa mình có quay cho anh em xem rồi đó. Cá giống đó đây nè. Có con này super sọt luôn nè. Đã lắm, mà tỷ lệ ra super sọt cũng không có nhiều đâu nha anh em, nên là mấy con super sọt là giá trị cao lắm đó. Con giữa màn hình nè anh em thấy không? Trời, mình vô một phát là thấy vảy nó luôn anh em ơi. Nó con đó super sọt đó. Rồi, video của mình đến đây nó khá là dài rồi nên mình xin phép kết thúc ở đây nha. Cảm ơn tất cả các anh em đã xem hết video của mình. Nếu anh em thấy video này hay thì hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và nhớ đăng ký kênh để theo dõi video. Mình rất là buồn khi mà xem những cái số liệu phân tích ở trên kênh là những anh em chưa đăng ký xem rất là nhiều, xem nhiều hơn, nhiều phải gấp 3, gấp 4 lần so với những anh em đã đăng ký rồi. Thì tại sao nó vậy? Thì có những anh em xem video của mình rất là quen luôn, rất là lâu rồi mà chưa chịu đăng ký để ủng hộ mình đó. Thì bây giờ anh em đăng ký ủng hộ mình nha, thôi nói vậy thôi. Rồi ok, bye bye tất cả các anh em.